chào quý cô chú, anh chị em và các bạn. Hôm nay tôi rất vui được giới thiệu thêm với mọi người về nước Đức. Vâng, giới thiệu thêm vì khi nói đến nước Đức, người ta đã nghĩ ngay tới một nước có nền sản xuất xe hơi tiên tiến, nơi có nhiều thành phố sôi động và các lâu đài cổ kính. Ngoài ra sẽ là thiếu sót nếu không nhắc tới bóng đá và các lễ hội cổ truyền ở đây. Trong đó tất nhiên có lễ hội bia tháng 10 vui nhộn mà người Việt Nam chúng ta rất thích. Các video của tôi sẽ miêu tả tỉ mỉ và chi tiết hơn với hy vọng cung cấp cho mọi người có thêm thông tin lý thú về lịch sử, văn hóa và con người ở đây. Tôi muốn bắt đầu cho các phim của mình từ thị trấn Katkenau, nơi tôi đang sinh sống. Katkenau nằm trong tiểu bang Baden-Württemberg với hơn 30.000 dân. Hình các bạn đang thấy là thị trấn được chụp từ trên cao, trong đó xa xa phía sau là những dãy núi thấp, đấy chính là khu rừng đen nổi tiếng, nơi được coi là một trong những khu rừng được quy hoạch và bảo tồn tốt nhất thế giới. Trong một video khác, tôi sẽ giới thiệu khu rừng này và vẻ đẹp của nó. Mời các bạn đón xem. Cái hang nhỏ này liên quan đến một truyền thuyết thú vị về sự hình thành tên Katkenau. Trong dân gian lưu truyền rằng ngày xưa có một vị thầy thuốc đang tìm kiếm thảo dược thì bắt gặp một con ngỗng lạc từ đây bay ra. Nó kêu cà cà, âm thanh đặc trưng của loài ngỗng ghép với từ au trong tiếng Đức cổ, từ au để chỉ vùng đất đang được kiến tạo ven sông, tạo nên cảm hứng cho tên gọi Katkenau. Xuất phát từ truyền thuyết này nên ngay trước cửa ga của thị trấn, người ta đặt một đài phun nước ngỗng với những chú ngỗng trông rất sống động. Thậm chí một đội diễu hành của Hà Lan với ngỗng rất vui nhộn được thuê để biểu diễn ở đây nhân một dịp lễ hội. Câu chuyện về người thầy thuốc vô danh và con ngỗng lạc tất nhiên chỉ là truyền thuyết mang chất văn hóa dân gian hơn là ý nghĩa lịch sử. Thực ra Katkenau chỉ là một làng nhỏ được nhắc đến vào giữa thế kỷ thứ 13, nhưng mà cho đến thế kỷ thứ 17, khi mà công tước Ludwig Wilhelm cho thuê một xưởng rèn dập, ông được coi là người khởi xướng cho sự phát triển của vùng đất này. Ludwig Wilhelm là một nhân vật lịch sử thú vị. Tôi sẽ có dịp nói tới ông dài hơn trong video về thành phố Rastatt. Trong hình là nhà thờ Thánh Lorenzo được xây dựng năm 1766, được coi là nhà thờ mẹ của thung lũng Muộc, chăm sóc cho các con chiên dọc sông cho đến Forbach, tức là hết địa danh của tiểu quốc Baden khi đó. Nhà thờ như một nhân chứng lịch sử cho quá trình một làng nhỏ hình thành một thị trấn sầm uất. Tại nhà thờ này, ông Franz Anton Rinderschwender được rửa tội vào một ngày cuối tháng 1 năm 1725. Anton Rinderschwender xuất thân từ trong một gia đình tiều phu nhập cư từ vùng Tyrol, Ý. Ông đã đóng góp công lao to lớn cho việc hình thành thị trấn này bằng việc xây dựng một xưởng thủy tinh. Nó tồn tại như trong hình vẽ đến đầu thế kỷ thứ 20. Sau khi ông mất, một tượng đài được dựng lên để ghi nhớ công lao của ông. Tượng đài như các bạn đang thấy có rất nhiều châu Âu. Chúng thường được dựng với mục đích ca ngợi giới quý tộc hoặc đề tài chiến tranh, một vị tướng lĩnh hay các chiến sĩ đã hy sinh cho dân tộc. Nhưng một tượng đài để tôn vinh công lao một nhà sản xuất thời bình như thế này khá hiếm hoi. Trên tượng đài còn nhìn thấy các dấu vết của bom đạn thời chiến tranh thế giới thứ hai. Dù là một thành phố nhỏ với khoảng hơn 30.000 dân, nhưng Katkenau có một thư viện khá phong phú với khoảng hơn 100.000 đầu sách. Các bạn nhìn thấy trên giá sách có cả những sách giới thiệu về du lịch Việt Nam. Trong thư viện còn có một bảo tàng nhỏ trưng bày các sản phẩm đồ thủy tinh của nhà máy của ông Rinderschwender đã sản xuất. Có thể nói là rất thú vị khi mà đọc những cuốn sổ về bảo hiểm và các tài liệu của gần 200 năm trước. Vậy là 5 phút vừa qua, tôi đã tóm lược lịch sử thời kỳ hình thành Katkenau khi nó còn chưa có ý nghĩa gì với nước Đức nói riêng và với thế giới nói chung. Nếu dừng lại ở đây thì thị trấn sẽ mãi là một khu dân cư nhỏ với nền thủ công đã khá tinh xảo. Nhưng câu chuyện về sự xuất hiện của ông Michael Flusham ngay sau đây thực sự sẽ hấp dẫn hơn rất nhiều.
Michael Friedrich được sinh ra năm 1844 trong một gia đình Do Thái giàu có tại Frankfurt am Main và mất năm 1921 tại Berlin. Ông là một nhà kinh tế và công nghiệp. Ông được biết đến nhiều nhất thông qua các tác phẩm về cải cách ruộng đất. Quay lại bối cảnh lịch sử thời kỳ này, sự ra đời của nước Đức thống nhất sau chiến tranh Pháp Phổ 1870-1871, nước Đức dần trở thành một cường quốc hùng mạnh, thay thế nước Anh đã già nua để vươn lên dẫn đầu châu Âu trong nhiều lĩnh vực. Đồng thời, cuộc cách mạng công nghiệp 2 cũng đang phát triển rầm rộ. Đánh giá thời kỳ này, một số ý kiến cho rằng khoản bồi thường chiến phí từ nước Pháp thua trận đã giúp nước Đức đầu tư vào cơ sở hạ tầng và phất lên nhanh chóng. Tôi không có nhiều thông tin để kiểm chứng sự đánh giá ấy, nhưng nó có vẻ thích hợp khi nhắc đến trường hợp ông Michael Friedrich. Ông xuất thân từ Frankfurt. Chúng ta đều biết rằng các nhân vật nổi tiếng trong ngành tài chính thế giới thời bấy giờ như dòng họ Rothschild đều xuất thân từ đây. Khi đó, ông Michael Friedrich đang hoạt động tài chính ở Mỹ. Ông đã trở về Đức ngay sau khi cuộc chiến kết thúc và sau đó mua lại xưởng sắt ở Catkenau. Thiên hướng hoạt động cải cách xã hội của ông bộc lộ ở đây. Khi xưởng sắt Catkenau mở rộng, số nhân công tăng lên, thì ông đã thực hiện những ý định cải cách với việc mua bảo hiểm, thành lập quỹ hỗ trợ v.v. cho người công nhân. Sau khi nhà máy được cổ phần hóa thì ông đã rời bỏ Catkenau và chuyên tâm cho những hoạt động xã hội của mình. Ngày nay, trung tâm Catkenau có một cây cầu mang tên ông. Sự giao thương kỹ nghệ thời đó đã khá nhạy bén. Ông Lewisham tham gia các hội chợ triển lãm và đã có một cuộc gặp gỡ với nhà kỹ nghệ tài năng Theodor Bergman, khi đó đang có một xí nghiệp sản xuất bếp ở Konstanz. Điều này khiến tôi rõ hơn về thương hiệu bếp Catkenau, nay được công ty đồ gia dụng Bosch và Siemens mua lại. Thương hiệu này đã trở nên nổi tiếng toàn cầu bởi chất lượng hoàn hảo. Chúng tôi hay nói vui với nhau là chỉ có nhà giàu mới sử dụng các thiết bị có thể nói là xa xỉ với thương hiệu Catkenau bởi giá thành cao của nó. Cuộc hội ngộ mà tôi vừa nói đến của Lewisham và Bergman sẽ làm thay đổi bộ mặt của vùng. Ông Bergman về làm cùng ông Lewisham cho đến khi nhà máy cổ phần hóa và ông Lewisham rời đi. Sau này, Theodor Bergman tách ra và xây Bergman Industriewerke ở Catkenau và trở thành nhà máy sản xuất ô tô thuộc hàng lâu đời nhất ở Đức, tiền thân của phân xưởng Daimler, nơi những năm gần đây có tới hơn 6.000 công nhân làm việc. Ở đây người ta coi ông như người khởi đầu cho sự hưng thịnh công nghiệp của vùng và là 4 vị tiên phong trong nền công nghiệp ô tô Đức. 3 vị khác là Karl Benz, Gottlieb Daimler và Friedrich Lutzmann. Các bạn đã biết là Đại chiến thế giới thứ hai đã tàn phá khốc liệt châu Âu nói chung và nước Đức nói riêng. Thị trấn Catkenau không tránh khỏi số phận ấy. Khi xây dựng tòa thị chính mới, người ta giữ lại bức tường, phần còn lại của tòa thị chính cũ để làm kỷ niệm. Những năm sau chiến tranh thì Catkenau phục hồi nhanh chóng và dòng xe đa dụng nổi tiếng Unimog thuộc công ty cổ phần Daimler đã ra đời ở đây. Ngày nay có thể tham quan một bảo tàng dành riêng cho loại xe cơ giới đa năng này. Đấy là một điểm đến rất được yêu thích của những người yêu xe và yêu công nghệ. Đến nay, thành phố Catkenau vẫn được xem là cái nôi của dòng xe huyền thoại này. Trong hình là loại xe địa hình Unimog 404, một loại xe được biết đến nhiều nhất, sản xuất từ năm 1955 đến 1980. Khi đó thì Catkenau thuộc quyền kiểm soát của quân đội Pháp, cho nên loại xe này được quân đội Pháp sử dụng khá nhiều. Không chỉ là một khu công nghiệp, thị trấn Catkenau còn hấp dẫn bởi thiên nhiên tươi đẹp với những con đường mòn đi bộ, những cánh rừng rậm rạp, những con suối trong lành và các đồi núi xanh mướt của vùng ven rừng đen tạo nên khung cảnh lý tưởng cho những ai yêu thích thiên nhiên và các hoạt động ngoài trời.
Ở Catgenau người ta trồng hoa ở khắp mọi nơi. Những bạn đã từng đến châu Âu chắc biết ở đây có rất nhiều loại hoa khác nhau. Khi giao mùa, thiên nhiên khoác lên mình một bộ áo sặc sỡ. Thậm chí loài rong dưới suối cũng nở ra loại hoa trắng lấp lánh cùng ánh sáng được phản chiếu từ dưới, trông rất đặc biệt. Hàng năm, ở khắp nước Đức có rất nhiều lễ hội truyền thống. Lễ hội là một sinh hoạt cộng đồng tạo điều kiện để các cư dân trong vùng được gắn kết với nhau hơn, đặc biệt với các cháu bé. Đấy thực sự là những kỷ niệm ấu thơ mà chúng sẽ mang theo trong suốt hành trình cuộc đời mình. Đây là một trong rất nhiều lễ hội diễn ra ở Catgenau hàng năm. Khi màn đêm buông xuống, cũng là lúc cả bãi cỏ bừng ánh nến. Từ chiều, nến đã được xếp thành hình các con thú nhỏ trong các câu chuyện cổ tích. Xung quanh thì rất nhiều trò chơi. Tất nhiên có những điểm tụ họp với bia và đồ ăn nhẹ. Thế rồi một màn trống hùng tráng của các thanh niên nổi lên. Kết thúc là một màn pháo hoa nhỏ nhưng đầy cuốn hút. Dù là một thành phố nhỏ, Catgenau mang trong mình sự ấm cúng và thân thiện. Với các hoạt động văn hóa phong phú và những di tích lịch sử đặc sắc, nó thực sự là một viên ngọc nhỏ của tiểu bang Baden-Württemberg. Video của tôi xin kết thúc ở đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại các bạn trong video sau.